Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trước khi đến với tập 221, ngày 1 tháng 5, chúng ta sẽ đến với bản điện ảnh. Trong bản điện ảnh này, nội dung có thể nói là một phần ngoại truyện. Trong bản điện ảnh, La Phong kết thúc hành trình chiến đấu kinh người, hắn ta rốt cuộc cũng đột phá vũ trụ chi chủ. Đồng thời, hắn còn được phong danh hiệu lĩnh chủ ngân hà và thành công lấy lại địa cầu. Tiếp theo mới đến những diễn biến trong tập 221. Mở đầu tập này, sau khi được Tổ Thần giao cho nhiệm vụ tới viên áo bí cảnh của một con cóc. Bởi vậy mà không lâu sau, La Phong cùng con cóc mắt đỏ cũng lập tức có mặt ở tại tinh không để chuẩn bị làm nhiệm vụ. Trước khi làm nhiệm vụ, hắn cũng phải nhanh chóng thu lại bản tôn người địa cầu và đổi sang thân thể huyết vân địa chủ. Xong xuôi, La Phong lập tức phóng thân hình về phía xa, mục tiêu chính là ám vũ trụ, tìm đường để đi tới áo viên bí cảnh. Thế nhưng, trong lúc La Phong đang tìm đường thì cùng lúc này tại nhân loại, nguyên thủy bí cảnh lại nổ ra một sự kiện chấn động. Hỗn độn thành chủ và cự phủ sáng thế giả đang trôi nổi giữa hư không. Cự phủ dặn dò hỗn độn thành chủ rằng lão chuẩn bị đi tới vũ trụ hải. Lần này đi không biết bao lâu nên tạm thời toàn bộ mọi việc ở đây đều giao lại cho hỗn độn thành chủ quản lý. Trong cuộc trò chuyện này, cự phủ sáng thế giả cũng thẳng thắn chia sẻ việc mình vô tình nhặt được một mảnh tàn đồ ở sâu trong khuynh phong giới. Bởi vậy, ông muốn tới đó một chuyến. Tuy nhiên, khuynh phong giới vốn là một trong những tử địa hiểm ác nhất vũ trụ hải. Ở nơi này, đến vũ trụ tối cường giả đi dạo trong đó còn có nguy cơ bỏ mạng. Nhưng bù lại, đây lại là nơi có nhiều đồ tốt nhất vũ trụ. Nghe vậy, hỗn độn thành nói với cự phủ sáng chế, mình cũng muốn cho bản tôn đi cùng. Đáng tiếc, cự phủ sáng thế liền từ chối. Ông giải thích rằng, dưới đáy khuynh phong giới phát ra công kích linh hồn, khiến vũ trụ chi chủ có thể ngủ say mãi mãi. Trong này có mang phân thân theo cũng chẳng đỡ nổi. Đến đây, cự phủ thở dài, mình nhất định sẽ bám sát lộ trình trên tàn đồ, tuyệt đối không chui vào mấy vùng nước sâu. Nghe thế, hỗn độn thành chủ gật đầu, còn cự phủ sáng thế, ông thì lập tức thuấn di rồi biến mất. Thế nhưng, ngay khi cự phủ vừa đặt chân đến khuynh phong giới chưa được bao lâu, thì ông đã nhặt được một cây búa trí cường trí bảo. Nhưng cũng vì thế mà trúng bẫy của dị tộc. Ngay lập tức, lão bị giới thú tung đòn sát thủ linh hồn, dẫn đến thần hồn tan biến, tiểu vũ trụ sụp đổ mà bỏ mạng. Trở lại với La Phong, lúc này anh ấy đã tìm thấy viên áo bí cảnh, thân hình lập tức hạ xuống. Tại đây, La Phong khoác lại bộ giáp bạc, cánh bạc. Rất nhanh vừa tới nơi, La Phong liền lấy ra con cóc vàng để thử khả năng của nó. Vừa đi ra, đứng trên vai La Phong, con cóc đã quét mắt đảo quanh, tầm quét của con cóc này lên tới 1 ức cây số. Tuy nhiên, cả hai vẫn chưa phát hiện ra điều gì khác thường, bởi vậy La Phong vẫn cẩn thận đi tiếp. Thấm thoát nửa năm trôi qua, ngay lúc La Phong đang ngán ngẩm, tưởng chừng như không phát hiện ra điều gì, thì bất ngờ, đôi mắt của con cóc vàng trên vai La Phong bỗng rực sáng như ngọn lửa. Bắt được tín hiệu, La Phong lập tức phóng thẳng về hướng con cóc chỉ định. Dọc đường đi, hắn tình cờ thấy một tên kỵ sĩ ngũ giai tên Bố A đang bị gia tộc uy nhân truy sát giáo giết. Ngay khoảnh khắc Bố A định liều mạng thì bất ngờ phía xa, La Phong tung chiêu đóng băng thời gian xung quanh, cứu Bố A ra khỏi vùng hoang dã cách đó cả ngàn cây số. Đến đây, La Phong tiện tay lục lọi ký ức của Bố A thì liền nắm bắt được tình hình cơ bản của Tuyệt Ám Đại Lục hiện tại. Đồng thời, hắn cũng phát hiện mục tiêu của mình đang lẩn trốn ở nội viêm sơn mạch gần đó. Trước khi đi, La Phong tiện tay tặng Bố A một quả vũ trụ kỳ quả loại bình thường, trực tiếp giúp Bố A tăng lên từ ngũ giai đến vũ trụ cửu giai. Xong xuôi, La Phong liền hướng thẳng tới nội viêm sơn mạch. Vừa tới, bằng sức mạnh cường hãn, La Phong nhanh chóng tóm gọn mục tiêu đầu tiên là ba ngọa thần. Nhưng sau khi lôi ký ức trong não hắn ra xem, La Phong mới nhận ra đây chỉ là một bất hủ thần linh nhỏ nhoi, hắn bị cự liễn chủ thần dùng linh hồn thao túng. Biết được sự thật, La Phong liền tiện tay bẻ cổ tên này, khiến hắn ta bỏ mạng. Tiếp theo, hai cánh sau lưng dang rộng, La Phong liền phóng người về phía xa. Phong tỏa hoàn toàn không gian, La Phong phát hiện ra mọi sinh mệnh làm cóc vàng báo động đỏ, thực chất đều là đám nô bộc linh hồn bất hủ của cự liễn chủ thần. Từ manh mối này, anh ấy suy luận ra trùng cuối giật dây chắc chắn là chủ nhân của chúng, viên áo chi chủ. Biết được sự thật, La Phong càn quét sạch sẽ 14 mục tiêu, tiện luôn cả cự liễn chủ thần về với cát bụi. Sau đó, hắn mới thuấn di thẳng tới Ma Cao Đại Lục. Cùng lúc đó, thông qua mạng lưới linh hồn, viên áo chi chủ đã sớm hóng được toàn bộ cục diện. Lão không những không rén mà còn nhếch mép cười cực kỳ thâm hiểm. Hóa ra, tất cả mớ hỗn độn này đều nằm trong kịch bản của lão, mục đích chính là để câu nhử dàn cao thủ của Tổ Thần giáo. Mà đến bước tiếp theo, lão còn định thảm bồi dụ luôn cả yêu tộc, liên minh tinh không cự thú cùng các thế lực sừng sỏ khác tới, để bản thân chiếm trệ, ngồi giữa xem kịch hay và ngư ông đắc lợi. Và liệu rằng tiếp theo, thôn phệ tinh không sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!